The fields of friendly strife, the fields of friendly strife, upon the fields of friendly strife are sown the seeds that, upon other fields, on other days, will bear the fruits of victory. General Douglas MacArthur. With considerable fanfare, Mrs. Bryant pulled the blank cover sheet from the bulletin board to reveal their latest hero for study, the famous Black American athlete Jesse Owens. Does anyone know who this man is? Mrs. Bryant asked as the children gazed at the colorful poster of Owens, which featured images of him crossing various finish lines and receiving medals. I can't remember his name, Eric said, rubbing his chin, but I remember that picture. It's from the Olympics, a long time ago. Right you are, Eric, Mrs. Bryant nodded. This is Jesse Owens, one of the greatest track and field athletes of all time, and the pictures on this poster are all from his record-setting performance at the 1936 Olympic Games in Berlin, Germany. Did Jesse Owens win the Olympics? One boy asked. Then reddened as several children began snickering. Well, there are many events and many competitors from all over the world at the Olympic Games every 4 years. But yes, Jesse did win several events, Mrs. Bryant explained. But the most significant thing about his victories in Berlin is not that he won and set new world records, it's that the German dictator, Adolf Hitler, had determined that the 1936 Berlin Olympics would be the showcase where he demonstrated to the world that the German Aryan race was the dominant race on Earth. Then, to have an American outperform all his athletes, and a Black American to boot, it was quite a statement. In spite of Hitler's plans, what the world ended up seeing was that all men, regardless of race, can possess and achieve greatness. And by the way, Jesse Owens was born right here in Alabama. As Mrs. Bryant answered the many excited questions the kids had about Jesse Owens, Eric and his best friend Tom stared at the poster's images of the man. They were not unique in their rapture, though. Nothing was quite as exciting during your third grade year at Roseley Junior High as Mrs. Bryant's daily observation of famous Alabamians. What did set the two boys apart in those days, though, was the fact that they were even friends at all. That was particularly unusual because Tom was white and Eric was black. Over his lifetime, Tom had heard of many sports legends, as his father Ray was a great sports fan. But not surprisingly, Ray had always denigrated the accomplishments of great African American sports heroes to the point that Tom knew very little of the facts. He knew the names, though, and they came to him now in his mind with various sports commentators heralding their accomplishments, and Ray's angry voice rebutting with his traditional responses. May 1971, one day after leading the Milwaukee Bucks to the NBA championship and being named MVP, Louis Sindor, in keeping with his Muslim faith, has adopted the Arabic name Kareem Abdul-Jabbar, meaning noble, servant of the all-powerful, but by any name, he is the single most dominant force in basketball today. Leading Power Memorial High. Then John Wooden's UCLA Bruins to championship after championship, now bringing the lowly Milwaukee Bucks back to league prominence. There's no telling where this young star's career will lead. Who? Ain't nobody ever heard of Louis Sindor, much less this stupid new name. I don't know about no Power Memorial High, but everybody worth a damn knows Bill Walton was the best player ever played at UCLA. Your Bob Cousy's and your Pistol Pete Maravich's, that's your pro basketball greats. Not these damn upstarts that won't never amount to nothin'. July 1971, Jim Brown has become the youngest man ever inducted into the Pro Football Hall of Fame. But considering he rushed for an all-time record 12,312 yards and scored 126 touchdowns in only 9 seasons, nobody should be surprised by that. Jim Brown was nothin' but a movie star. He quit early 'cause he didn't have nothin' left. He ain't half the runnin' back Jim Thorpe was. May 1972, Wilt Chamberlain has just been named MVP of the 1972 NBA Finals. Leading the Los Angeles Lakers to their first championship title, Wilt Chamberlain ain't nothin' but a big overgrown freak. He can't shoot at all he can do is dunk it like some lumberin' oaf. Bob Cousy and Pistol Pete Maravich, now them boys, could truly play the game, all parts of it. Wilt Chamberlain, my foot, April 1974, Hank Aaron has just broken the unbreakable record. With his unbelievable 715th home run, Aaron Hank has eclipsed the all-time mark set by the legendary Babe Ruth. This one will stand forever. Hank Aaron? Ain't nobody outside of Atlanta ever heard of Hank Aaron. The Babe was and will always be the greatest slugger in history. Back then, pitchin' was good. Hank Aaron hit all his homers against weak pitchin'. Tom had become so lost.
các lĩnh vực xung đột thân thiện. Các lĩnh vực xung đột thân thiện trên những cánh đồng có xung đột thân thiện, hãy gieo những hạt giống mà trên những cánh đồng khác vào những ngày khác sẽ sinh hoa kết quả của chiến thắng. Tướng Douglas MacArthur với sự phô trương đáng kể, bà Bryan kéo tờ bìa trắng từ bảng thông báo để tiết lộ người hùng mới nhất của họ, vận động viên người Mỹ da đen nổi tiếng Jesse Owens. Có ai biết người đàn ông này là ai không? Bà Bryan hỏi khi lũ trẻ nhìn chằm chằm vào tấm áp phích đầy màu sắc của Owen, trong đó có hình ảnh anh ta vượt qua nhiều vạch đích khác nhau và nhận huy chương. Tôi không thể nhớ tên anh ấy, Eric nói, xoa cằm, nhưng tôi nhớ bức ảnh đó, nó là của Thế vận hội, cách đây rất lâu rồi. Đúng vậy, Eric, bà Bryan gật đầu. Đây là Jesse Owens, một trong những vận động viên điền kinh vĩ đại nhất mọi thời đại, và những hình ảnh trên tấm áp phích này đều là màn trình diễn lập kỷ lục của anh ấy tại Thế vận hội Olympic 1936 ở Berlin, Đức. Jesse Owens có giành chiến thắng trong Thế vận hội không? Một cậu bé hỏi, rồi đỏ mặt khi vài đứa trẻ bắt đầu cười khúc khích. Chà, có rất nhiều sự kiện và nhiều đối thủ từ khắp nơi trên thế giới tại Thế vận hội Olympic 4 năm một lần. Nhưng đúng vậy, Jesse đã giành được một số sự kiện, bà Bryan giải thích. Nhưng điều quan trọng nhất trong những chiến thắng của ông ấy ở Berlin không phải là ông ấy đã giành chiến thắng và thiết lập các kỷ lục thế giới mới, mà là nhà độc tài người Đức Adolf Hitler đã xác định rằng Thế vận hội Berlin 1936 sẽ là nơi trưng bày mà ông ấy đã chứng minh với thế giới rằng chủng tộc Aryan của Đức là chủng tộc thống trị trên trái đất. Sau đó, để có một người Mỹ vượt trội hơn tất cả các vận động viên của anh ta, và một người Mỹ da đen để khởi động, đó là một tuyên bố khá. Bất chấp kế hoạch của Hitler, điều mà thế giới đã chứng kiến là tất cả đàn ông, bất kể chủng tộc, đều có thể sở hữu và đạt được sự vĩ đại. Và nhân tiện, Jesse Owens được sinh ra ngay tại Alabama này. Khi bà Bryan trả lời nhiều câu hỏi hào hứng của bọn trẻ về Jesse Owens, Eric và người bạn thân nhất của anh ấy là Tom nhìn chằm chằm vào hình ảnh áp phích về người đàn ông. Tuy nhiên, họ không phải là duy nhất trong sự sung sướng của họ. Không gì thú vị bằng trong năm học lớp 3 của bạn tại trường trung học Rosalia, bằng việc bà Bryan quan sát hàng ngày những người Alabama nổi tiếng. Tuy nhiên, điều khiến hai chàng trai xa nhau trong những ngày đó là thực tế rằng họ thậm chí còn là bạn của nhau. Điều đó đặc biệt bất thường vì Tom là người da trắng, còn Eric là người da đen. Trong suốt cuộc đời của mình, Tom đã nghe nói về nhiều huyền thoại thể thao, vì cha anh Jay là một người hâm mộ thể thao tuyệt vời. Nhưng không có gì ngạc nhiên khi Jay luôn bôi nhọ thành tích của những anh hùng thể thao người Mỹ gốc Phi vĩ đại đến mức Tom biết rất ít sự thật. Tuy nhiên, anh ấy biết những cái tên và chúng hiện đến với anh ấy trong tâm trí anh ấy với nhiều nhà bình luận thể thao khác nhau báo trước thành tích của họ và giọng nói giận dữ của Jay phản bác lại những câu trả lời truyền thống của anh ấy. Tháng 5 năm 1971, một ngày sau khi dẫn dắt Milwaukee Bucks đến chức vô địch NBA và được đặt tên là MVP, Lou Alcindor, theo đức tin Hồi giáo của mình, đã lấy tên tiếng Ả Rập là Karim Abdul-Jabbar, có nghĩa là quý tộc đầy tớ của toàn năng, nhưng dù thế nào đi chăng nữa, anh ấy vẫn là lực lượng thống trị nhất bóng rổ hiện nay. Dẫn đầu Power Memorial 2, sau đó là John Wooden UCLA Bruins giành chức vô địch này đến chức vô địch khác. Giờ đã đưa Milwaukee Bucks thấp bé trở lại với giải đấu nổi bật, không có gì nói trước được sự nghiệp của ngôi sao trẻ này sẽ dẫn đến đâu. Chắc hẳn chưa ai từng nghe đến Lou Alcindor, càng không phải cái tên mới ngu ngốc này. Tôi không biết về Power Memorial 2, nhưng mọi người đều biết Bill Walton là cầu thủ xuất sắc nhất từng chơi ở UCLA. Bob Cousins của bạn và Pistol Pete Maravich của bạn, đó là những cầu thủ bóng rổ chuyên nghiệp của bạn. Không phải những cái tên mới nổi chết tiệt này sẽ không bao giờ có giá trị đâu. Tháng 7 năm 1971, Jim Brown đã trở thành người đàn ông trẻ nhất từng được giới thiệu vào Pro Football Hall of Fame. Nhưng xem xét việc anh ấy lao vào kỷ lục mọi thời đại 12.312 thước Anh và ghi 126 lần chạm bóng chỉ trong 9 mùa giải, không ai phải ngạc nhiên về điều đó. Jim Brown không phải là gì mà là một ngôi sao điện ảnh. Anh ấy nghỉ việc sớm vì anh ấy không còn gì cả. Anh ấy không bằng một nửa thời gian trở lại Jim Thorpe. Tháng 5 năm 1972, Wilt Chamberlain vừa được vinh danh là MVP của trận chung kết NBA 1972, dẫn dắt Los Angeles Lakers đến danh hiệu vô địch đầu tiên của họ. Wilt Chamberlain không phải là gì mà là một con quái vật lớn quá mức. Anh ta hoàn toàn không thể bắn, tất cả những gì anh ta có thể làm là hạ gục nó giống như một kẻ ăn cắp vặt. Bob Cousy và Pistol Pete Maravich bây giờ họ là những cậu bé thực sự có thể chơi trò chơi tất cả các phần của trò chơi. Khéo Chamberlain chân tôi, tháng 4 năm 1974, Hank Aaron vừa phá kỷ lục không thể phá vỡ. Với thành tích thứ 715 trên sân nhà không thể tin được, Hammerin, Hank đã làm lu mờ dấu ấn mọi thời đại do huyền thoại Beirut thiết lập. Cái này sẽ đứng mãi mãi. Hank Aaron, không ai ngoài Atlanta từng nghe nói về Hank Aaron. DB đã và sẽ luôn là slugger vĩ đại nhất trong lịch sử. Hồi đó Pitchin, hay lắm.
Hank Aaron đánh tất cả các nhà của anh ta chống lại Piccinino. Tom đã trở nên quá lạc lõng.